Xin chào các bạn. Hôm nay Trang sẽ không làm clip make up hay là các chủ đề liên quan đến làm đẹp nữa, mà hôm nay sẽ là về hỏi đáp cá nhân, chit chat trò chuyện tâm tình. Sau cái video hỏi đáp 10 giây thì rất nhiều bạn có vẻ hào hứng và muốn hỏi thêm mình nhiều câu nữa, không liên quan đến làm đẹp mà là chủ yếu về cuộc sống cá nhân của mình. Thế nên là mình sẵn lòng chiều các bạn. Cũng đã chuẩn bị các câu hỏi mà mọi người hỏi ở trong máy này rồi và sẽ bắt đầu luôn. Hôm nay thì không phải 10 giây nữa mà trả lời xong là xong. Chúng mình cùng bắt đầu luôn nhé. Câu hỏi đầu tiên là của bạn Linh Seven. Bạn ấy hỏi là Trang có bao giờ mặc bikini khi ở một mình chưa? Hỏi gì mà kỳ vậy? Thật ra thì cũng có. Nhưng mà hình như chỉ 1-2 lần thôi. Tại vì mặc bikini không có đẹp, vì người không đẹp. Ở trên thì bé, nhưng mà ở hông bắt đầu phình ra như quả hồ lô ấy. Tưởng tượng cái quả hồ lô nó bé ở trên nó phình ở dưới thế nào thì người mình đúng như thế. Có nhưng mà sẽ không có lần nữa đâu. Tiếp theo nhá, bạn Quỳnh Như có hỏi là em sắp đi du học và cũng muốn hỏi chị là chi phí ăn ở, đi lại, tiền học của chị một năm hết bao nhiêu? Chị học trường gì? Chị ở bang nào? Chị qua đó có người thân không hay đi tự túc một mình? Vì em đi một mình không có họ hàng người thân nên hơi hoang mang tí. Cuộc sống lúc mới qua của chị hòa nhập có dễ dàng không? He he, mong chị trả lời hết câu hỏi của em nhé. Love chị, love em. Mà đây là 5, 6, 7 câu hỏi đấy chứ, ăn gian quá đi mất. Ok, nhưng mà mình cũng vẫn sẽ trả lời hết câu hỏi của bạn Như. Đầu tiên thì em ấy có hỏi là chi phí ăn ở, đi lại, tiền học của mình thì hết bao nhiêu? Vì mình được học bằng toàn phần, thế nên là không mất tiền học. Sang đây thì mất tiền ăn ở và tiền dịch vụ đóng trong trường nữa, và tiền mua sắm, tiền dịch vụ các thứ trong trường, kiểu tiền bus hay là tiền gym gì đấy trong trường thì một kỳ hết khoảng 1.300 đô. Tiền ăn một tuần mất tầm 50 đến 70 đô. Các bạn cứ tự nhân lên nhá, vì mình không có máy tính ở đây. Có nhưng mà thôi, tự nhân đi. Tiền nhà thì là 300 đô một tháng vì chia với bạn. Còn tiền gì nữa nhỉ? Tiền đi lại, tiền xăng xe, tiền ô tô, xăng ô tô thì mất khoảng 30 đô một tuần. Cũng nhiều phí lặt vặt. Nhưng mà vì đỡ được tiền học thế nên đỡ được rất nhiều, không mất tiền học nữa, thế nên là mình cũng vẫn có thể tự đi làm thêm và tự chi trả các khoản đó được. Sang câu hỏi thứ nhất, bạn học trường gì? Thì mình học trường Kutztown của bang Pennsylvania. Mình qua đây một mình thôi, qua từ năm 2012 đến giờ là 3 năm rồi và đang chuẩn bị học năm cuối. Trước khi mới qua thì cũng sợ là gặp bạn bè mới khó hòa nhập hay là gì đấy. Nhưng mà thật ra thì ở đâu cũng thế thôi, cũng sẽ có những người mà kiểu thân với mình và dễ làm quen, thế nên là cũng không có gặp vấn đề gì nhiều trong chuyện đấy cả. Nhưng mà lên đại học thì vì là không học cố định một lớp và học rất nhiều lớp khác nhau, gặp nhiều người, thế nên là không có kiểu học một lớp từ sáng đến tận chiều như kiểu cấp 3, cấp 2, mà sẽ học nhiều lớp trong ngày, mỗi lớp chỉ học khoảng 45 phút, có lớp 45 phút, có lớp 1 tiếng rưỡi thì sẽ gặp được nhiều người hơn. Tuy nhiên thì cảm giác như mà tình bạn đại học nó không được gọi là bền chặt như kiểu trung học nữa. Ok, thế là xong câu hỏi của bạn Quỳnh Như rồi. Tiếp theo nhá, bạn Nâu Nguyễn có hỏi là chị đã phải kiềm chế bằng cách nào với đồ ăn Mỹ vậy ạ? Chị có thể chia sẻ bí quyết giảm cân được không? Nước tẩy trang mắt môi có thể sử dụng cho face được không? Trời ơi, liên quan dã man. Câu đầu của bạn ấy là kiềm chế bằng cách nào với đồ ăn Mỹ thì có một số bạn biết rồi nhưng cũng có một số bạn chưa biết. Đấy là năm đầu tiên khi mà mình sang Mỹ học thì mình đã bị tăng 15 cân trong vòng 3 tháng thôi. Một con số kỷ lục luôn. Khi mà gọi điện về cho gia đình thì bố mẹ kiểu chưa nhìn thấy hết được thân hình của con gái, nên là chưa thể tưởng tượng ra nổi là mình tăng cân nhiều thế nào cho đến cái mùa hè tiếp đấy. Mùa hè đầu tiên mà mình về nhà thì ngay vừa bước chân vào nhà bố mẹ hét lên kiểu ui bà Tây nào đây. Em ơi, đúng kiểu vừa mếu vừa cười, không biết là nên khóc hay là nên cười luôn. Thế là sau đấy về gặp bạn bè cũng rất là ngại, tại vì bạn mình cũng không biết đây có phải là cái văn hóa hay không nữa, nhưng mà kiểu gặp ai khi mà lâu ngày không gặp về Việt Nam ấy, câu đầu tiên sẽ là béo quá. Là bạn bè rồi người thân này, ai cũng nhận xét về ngoại hình đầu tiên, thế nên là rất là bực mình, mặc cảm. Thế rồi cái hè đầu tiên đấy về
quyết không ăn cơm, quyết không có hôm nhịn ăn tối luôn, cả ngày nhiều hôm chỉ ăn hoa quả với nước và đi tập ở trên phòng với cả ST319. Thì dần sau 3 tháng hè mình giảm sút hẳn, giảm 10 cân, và đến năm thứ 2 đi học quay lại bên này thì lại về cân như cũ như ban đầu luôn. Thật ra thì mình cũng không muốn chia sẻ lắm, tại vì cái tips này của mình nó không được khỏe mạnh, nó không được có lợi cho sức khỏe, mà thật ra là có hại nhiều hơn, bởi vì mình chủ yếu nhịn chứ không gọi là điều tiết chế độ ăn uống, vì lúc đấy rất là mặc cảm bản thân, thế nên là muốn giảm thật nhanh. Lý do chính là vì cái năm đầu tiên đấy mình ăn ở trong cái nhà ăn của trường, thế nên là có rất nhiều đồ ăn béo, kiểu bơ, format, đủ các loại, và các thức ăn thì rất là nhiều calo. Thế nên là ăn xong một bữa to rồi ăn một cây kem, hôm nào cũng thế. Lúc ăn thì không biết đâu, nhưng mà về sau nhảy lên cân tá hỏa luôn. Thì đến năm thứ 2 mình bắt đầu dọn ra ở chung cư riêng thì bắt đầu tự nấu thì có thể tự điều chỉnh được các bữa ăn của mình cho nó hợp lý hơn, và thế là giữ vững được cái số cân ban đầu. Nói chung là một quá trình gian khổ. Câu hỏi còn lại mà bạn ấy hỏi là nước tẩy trang mắt môi có thể sử dụng cho mặt được không? Thì có nhá, có sử dụng được. Nhưng mà tuy nhiên nước tẩy trang mặt thì chưa chắc đã dùng được cho mắt môi đâu, vì có thể gây sót đấy. Còn nếu mà mắt môi thì hoàn toàn dùng được cho mặt. Câu thứ 3, bạn Phương Phạm hỏi là người yêu chị nói gì về đôi môi chị ạ? Nói gì nhỉ? Nói đúng một câu thôi, môi anh đẹp hơn. Câu thứ 4, chị Thiên Ngân có hỏi xem video của em, chị thắc mắc nhất cái behind the scene đấy, tưởng tượng nó sẽ là một bãi chiến trường nào bông gòn, bông tăm, bông tẩy trang các thể loại, đúng không? Cái này thì chị đúng 100%. Hiện tại thì trong nhà em chắc chỉ có mỗi cái chỗ em đang quay để cho mọi người nhìn thấy là chỗ sạch nhất thôi. Còn lại thì đâu đâu cũng vừa phứa loạn hết cả lên. Ngay trước mặt đây là một đống quần áo, ngay bên này là một đống bông tẩy trang như này. Tại vì nếu mà các bạn quay lại những cái clip đầu tiên mà mình làm, như kiểu clip tẩy trang vít hay là clip makeup 5 phút ấy, thì sẽ thấy mình quay ở trước cái bàn học và có một cái ghế bên cạnh để cái gối. Đấy là cái góc duy nhất sạch sẽ đầu tiên mà mình tìm thấy trong nhà, vì nhà không được rộng cho lắm mà rất là nhiều đồ, thế nên là cứ loạn hết cả lên mỗi chỗ một thứ. Sau đấy thì nhìn lại thấy trông chả được đẹp đẽ, đẹp mắt gì cả, thế nên là quyết định sắm thêm cái tủ này và để hết những cái đồ make up lên đây, có thể là một cái background tử tế để cho các bạn xem thích mắt hơn. Đấy cũng là lý do mà nhiều bạn muốn mình làm room tour, house tour, nhưng mà mình bảo không, bởi vì nhà như một cái bãi chiến trường. Không. Câu thứ 5, bạn Trâm Trần có hỏi Trang có bao giờ ngủ mà không mặc quần áo chưa? Rồi, mát cực kỳ. Nếu bạn nào chưa thử thì nên thử, rất là thích. Tiếp, bạn Thanh Thảo hỏi là chị có bao giờ hát, nhảy, bật nhạc để quẫy một mình không ạ? Có chứ, trời ơi làm sao mà không được, cực kỳ thích bật nhạc, cắm tai nghe, nhiều hôm cắm tai nghe, nhiều hôm bật loa, nhìn múa trong phòng. Bạn Nga Đặng hỏi là Trang thấy mình xấu nhất khi nào? Xấu nhất chắc chắn là lúc vừa ngủ dậy, kinh hoàng luôn ấy. Nhiều hôm vào nhìn gương mà kiểu thấy tóc một nơi, mặt một nơi. Có những hôm mà kiểu chắc các bạn hiểu. Thế nên là muốn rửa mặt ngay, xong rồi skin care các kiểu cho nó xinh xắn tươi tắn. Có những hôm ở nhà nhưng mà cũng make up cho nó xinh, thế thôi. Em Phạm Vũ Mai Anh hỏi là tại sao chị lại thích sneakers ạ? Thì mình thích sneakers từ lâu lắm rồi. Thích có lẽ là từ khi bắt đầu biết đến giày thì đã chủ yếu là mua giày nhiều hơn mua các loại khác, kể cả sandal hay là xuồng, cái dép xuồng hay là dép xỏ ngón hay là giày búp bê hay là giày cao gót, thì những loại đấy mình ít hơn hẳn. Chủ yếu trong tủ giày toàn là giày thể thao, sneakers, giày Converse, Nike, Adidas các kiểu thôi. Một phần là vì đi rất là thoải mái, có thể kết hợp được với nhiều loại quần áo. Thứ hai là đi cao gót hại xương sống lắm. Thế nên là kể cả bây giờ lớn rồi vẫn không có nhiều cao gót đâu, mà đi học thì chắc chắn là đi giày thể thao nhiều hơn rồi. Thậm chí đi chơi mặc váy nhưng mà vẫn đi giày thể thao, tại vì thấy nó hay và thấy nó
gọi là nó thoải mái, chắc thoải mái là cái lý do duy nhất thôi. Câu hỏi thứ 10. Bạn Tiên Tiên hỏi là người Ý của chị tên là gì hả? Tên là... Câu hỏi thứ 11 và cũng sẽ là câu hỏi cuối cùng. Bạn Bạc Hà có hỏi là chị dành rất nhiều thời gian cho quay clip rồi chia sẻ mọi người, có khi nào chị thấy mệt và nghĩ rằng không muốn làm nữa không ạ? Thì thật ra đây là sở thích, và đã là đam mê sở thích thì ít khi thấy mệt lắm, chỉ muốn làm nhiều hơn thôi. Ban đầu cách đây khoảng 6-7 tháng, thậm chí lúc đấy mình cũng không nghĩ rằng mình sẽ đi theo cái con đường beauty blogger đâu. Ban đầu lập cái Instagram Trang Makeup chỉ để chia sẻ một số thỏi son mình yêu thích thôi, và căn bản là review ngắn để cho những bạn nào quan tâm thì cùng đọc được. Nhưng mà may mắn thay là dần dần rất là nhiều người bắt đầu quan tâm đến cái account này của mình và like Instagram, like Facebook. Sau đấy thì còn muốn mình tư vấn cho nên chọn màu son nào phù hợp nữa. Thế nên dần dần nó không chỉ là một cái sở thích cá nhân nữa, mà nó như kiểu một cái nghề rồi ấy. Nghe thì có vẻ hơi gọi là to lớn quá, nhưng mà thật ra nếu mà tìm được một cái nghề mà mình thực sự yêu thích và mình muốn hy sinh hết thời gian để làm thì ai mà không muốn. Thế nên là nếu mà hỏi có muốn làm nữa không thì câu trả lời chắc chắn là có rồi. Vẫn muốn swatch thật nhiều son, sưu tập thật nhiều son để chia sẻ với mọi người, review loại nào tốt, loại nào chưa tốt hay không tốt, chấm điểm từng loại, review các loại sản phẩm về làm đẹp, up nhiều clip makeup hơn, nhiều clip làm đẹp hơn, để bạn nữ nào cũng có thể tự trang bị cho mình những cái kiến thức cần thiết về các sản phẩm làm đẹp, học cách makeup, rồi nói chung là sẽ làm cho bản thân mình cảm thấy tự tin hơn nữa. Còn lý do vì sao mình bắt đầu với việc swatch son thì bởi vì khi mà sang bên này thì mình bắt đầu quan tâm nhiều hơn về cái mảng làm đẹp này. Ở đây khi mà bạn lên Instagram tìm các tài khoản nước ngoài thì không thiếu gì ảnh mà người ta swatch son hay là trang điểm đẹp cả, rất là nhiều. Nhưng mà mình thấy ở Việt Nam thì chưa có, và các bạn rất là băn khoăn bởi vì nhiều khi màu son lên môi của người châu Âu, châu Mỹ rồi nói chung là nó khác rất nhiều so với khi mà nó lên môi của người châu Á chẳng hạn. Thì mình nghĩ là mình nên làm một cái gì đấy để chia sẻ và giúp đỡ được mọi người. Thế nên là mọi thứ bắt đầu rất là tự nhiên thôi, và cho đến bây giờ thì mình rất là yêu thích, không có phàn nàn gì cả. Hôm nay mình đeo thử một cái mi giả nó dày hơn một tí mà mắt sụp buồn ngủ dã man. Ok, vậy là video hôm nay có lẽ sẽ dừng lại ở đây thôi, vì mình không muốn quá dài, sợ nhiều bạn không xem và bỏ đi mất. Nếu bạn thích video hỏi đáp lần này thì cũng nhớ like nhé. Và còn một tin vui nữa, đấy là những bạn đã đặt câu hỏi cho Trang ngày hôm nay sẽ nhận được một cây son giveaway cực kỳ xinh mà mình chọn. Các bạn chỉ cần inbox và xác nhận thôi, và cây son xinh đẹp sẽ đến với các bạn ngay lập tức. Nếu bạn muốn đặt câu hỏi cho mình hay là muốn có cơ hội nhận được một cây son siêu xinh trong lần hỏi đáp tới thì hãy comment ở bên dưới nhé. Mặc dù thứ hai tới mình đã đi học lại rồi, nhưng mà sẽ cố gắng ít nhất một tuần có một video. Chào mọi người. Giờ thì tạm biệt các bạn. Bye bye.